giờ là 6 giờ sáng rồi. Nhà mình đang di chuyển từ ở nhà ra khu vực cắm trại. Các bạn hãy cùng đi với nhà mình xem hôm nay gia đình mình đi cắm trại ở đâu nhé. Bây giờ là 6 giờ sáng, gia đình mình di chuyển nha. Let's go. Bắt đầu di chuyển đấy các bạn ạ. Bây giờ mình sẽ đi cắm trại đấy các bạn ạ. Chưa lại thử là xem là mình đi đâu nha. Hôm qua vừa mưa xong đó. Hôm nay thời tiết thật đẹp. Như là ở trong phim Hàn Quốc ý.
Bây giờ mày mới giống người khổng lồ. Nghe chuẩn. Ăn trưa luôn à? Ăn đi thì gì? Cũng chậm. À đây được rồi. Trời đã là mờ tối rồi, gia đình mình đi về thôi nào.